Xin chào mọi người nhé. Vừa rồi là cái video hoàn thiện của cái mẫu keycap này, chim băng Articuno này. Thì mình lên cái video này để chia sẻ cái quy trình cụ thể mình lên màu cái mẫu keycap này. Mình chia sẻ thôi nhá, chứ mình không dạy ai hay bắt ai phải tô theo ý của mình nhá. Mọi người hoan hỉ nhé, cảm ơn mọi người. Đầu tiên sẽ bắt đầu với màu xanh này. Đấy, pha thêm dung môi vào, pha loãng ra giống với con cáo băng ấy, con cáo băng pha loãng này. Pha loãng cái màu xanh này ra, đặc quán là nó sẽ bị mất cái màu đấy, mất cái màu của đè lên thì mất cái màu xanh nhạt ấy. Dụng ý của cái việc này là tô để cho nó tạo cùng một màu sắc hay nhiều sắc độ khác nhau ấy. Tô để tạo cái điểm nhấn này, tạo chiều sâu này. Đây, tô hết vào những cái phần này. Đó, cái chấm đậm đậm vào. Đây như kiểu là trải màu, không phải là tô màu. Đó, cho cái loãng ra xong rồi nó tự chám vào những cái góc cạnh. Đó, tí khô lên nó sẽ tạo ra một cái hiệu ứng khá là ok. Đó, chám hết vào những cái góc cạnh này này, viền này. Tôi chấm nhiều xong đẩy tay thoáng thoáng đây là đẹp. Đấy, khi nào nó ra những cái điểm nhấn đậm đậm này là ok. Màu như này vẫn hơi loãng nhé, đặt thêm một tí nữa. Đó, đấy, xong cái bước đầu tiên này. Sau khi sấy khô nó sẽ được như này đấy, nó sẽ màu xanh đậm, nó sẽ vào những cái khe kẽ này này, nó tạo chiều sâu cho cái nút của mình. Đó, như này ok này. Tiếp theo mình sẽ tô con chim nhé. Con chim mình sử dụng màu phản quang UV này, màu xanh này, mình pha nhạt ra với màu trắng. Phản quang UV nhá, màu phản quang UV này. Lấy vừa đủ thôi này. Mình pha màu trắng ra nhé, mình pha với màu trắng để cho thành cái màu xanh nó nhạt nhạt. Kiểu như cái màu cái con mẫu này thì nó sẽ điểm nhấn của nó sẽ là cái sắc độ ấy. Tức là từ đậm đến nhạt, từ nhạt đến đậm ấy, sắc độ để nó tạo chiều sâu cho cái nút của mình. Nó mình trộn lên này, nó hơi màu nhạt nhạt tí là được này. Vẫn đừng quên vẫn cho dung môi nhé. Này phải thêm màu xanh rồi, này hơi trắng quá. Thêm màu xanh vào này. Đó, tiện một công trộn thì mình cho luôn dung môi vào nhé. Dung môi cho sệt sệt thôi, căn cho nó vừa tô là được. Vẫn trộn tiếp này. Màu phần con UV này nó khó tan hơn một tí nên trộn đều, trộn kỹ một tí. Đấy, nó xanh xanh như này ok này. Rồi tiếp theo mình sẽ đi con chim nha, đi con chim một cái màu mình vừa pha này. Đi con chim nhá. Đấy, cứ đi con chim này. Đi vào màu phản quang này nó nhạt hơn để nó làm nổi bật lên, cứ đi thoáng tay, đi đều này. Đó, cánh này. Cánh con chim này, mặt sau này. Con chim băng này mình bán khá được đấy. Nhìn nó hài hòa mà nên nó kiểu một màu xanh thôi nhưng mà nó điểm nhấn. Hoặc là cái nhân vật của nó nổi tiếng nữa. Đấy, cứ đi từng chút một lớp mà không kín thì mình cứ đi 2 lớp này. Đó, cái con này còn một cái phần đuôi này nữa. Đuôi này. Đó, đuôi đi cẩn thận. Không lem. Đây, nó tới đây xong nó qua đây nữa này. Nó kết thúc với điểm này. Cứ đi hết con chim. Đùi này. Cánh này. Có mô tả món ăn nhỉ. Ok như này ok này. Thì sấy khô đi là ok này.
Tiếp theo đối với phần mắt và phần mỏ của con chim này thì mình sẽ sử dụng màu da người này, đổ ra, lại cho dung môi vào, chỉ chấm thôi. Mỏ này, nhỏ mỏ nó bé tí thôi, mọi người để ý một tí. Mỏ con chim bé lắm. Và phần chân nữa, này hơi nem rồi, nem mới gạt tí này được nhá. Đấy, và cái phần chân nữa này, đi kín phần chân này, không để nem ra ngoài. Đó, như này ok. Còn phần bụng của con chim mình sẽ đi màu trắng. Đó, bụng đi màu trắng này, tới đây thôi, nhọn nhọn xuống dưới này. Đó, phần mắt tí nữa mình sẽ chấm cái màu đỏ, chấm màu đỏ bằng kim luôn, kim này này. Đấy, như thế này là tương đối hoàn thiện này. Thêm cái mắt màu đỏ nữa này. Còn cái logo Pokemon này thì con nào cũng vậy, nên là thôi mình không nói ở đây nữa. Ok nhá.